biết thì cái ca khúc vừa rồi nguyên gốc là từ một ca khúc tiếng Anh là ca khúc Jingle Bell. Thật ra thì cái ca khúc này không phải được viết để mừng Giáng sinh, mà là bởi vì cái giai điệu vui tươi của nó thường hay được mọi người hát vào cái dịp Giáng sinh, cho nên là cứ lần lần như vậy mọi người cứ nghĩ rằng cái ca khúc này đầu mục đích của nó là vì Giáng sinh. Thế thì cái ca khúc này để gốc tiếng Anh nó vui tươi, nó sôi động như thế nào, chúng ta hãy cùng nghe anh Nhân trình bày nhé. Xin mời anh. Chúng ta vỗ tay cho anh Nhân.
Thì cảm ơn quý vị đã ủng hộ